công bố phê duyệt vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới và chuẩn bị sản xuất hàng loạt. Ngày 11 tháng 8, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Nga đã được đăng ký và sẽ sản xuất hàng loạt trong thời gian ngắn sắp tới. Và theo hãng tin TASS, Tổng thống Nga Vladimir Putin mở đầu cuộc họp chính phủ ngày 11 tháng 8 bằng một thông báo đã được mong chờ từ rất nhiều ngày qua. Nga đã cho đăng ký vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới. Và theo những gì tôi biết thì sáng hôm nay lần đầu tiên trên thế giới một loại vaccine ngừa COVID-19 đã được đăng ký. Tôi biết vaccine hoạt động đủ hiệu quả, tạo ra một miễn dịch ổn định và xin lặp lại, đã vượt qua mọi khâu kiểm định, ông Putin nói đầy kích tự hào. Và tiếp đó thì nhà lãnh đạo Nga yêu cầu Bộ trưởng Y tế Mikhail Murasko thông tin chi tiết về phát minh mới cho các thành viên của chính phủ. Trước đó thì Bộ trưởng Murasko thông báo lại vaccine do Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia về Dịch tễ và Vi sinh vật học Gamaleya của Nga phát triển đã hoàn thành mọi giai đoạn thử nghiệm lâm sàng. Tổng thống Putin nói rằng ông hy vọng cùng với thời gian sẽ có thêm nhiều loại vaccine chống COVID-19 khác xuất hiện trên thế giới. Riêng Nga sẽ bắt đầu sản xuất hàng loạt vaccine nội địa trong thời gian sớm nhất. Tổng thống Putin cũng thông báo một cô con gái của ông cũng đã được tiêm vaccine mới và cảm thấy rất khỏe mạnh. Và theo lời ông Putin thì sau mũi tiêm đầu tiên thì thân nhiệt của cô con gái tăng lên 38 độ C và qua ngày hôm sau thì giảm xuống còn 37 độ C. Chỉ vậy thôi, sau lần tiêm thứ hai thì thân nhiệt chỉ tăng một chút. Mọi thứ đã ổn, con tôi vẫn thấy khỏe và mức kháng thể trong máu rất cao, ông Putin mô tả về loại vaccine mới này. Nga duyệt vaccine ngừa COVID-19, 20 nước mua 10 tỷ liều. WHO cần đánh giá thêm. Dù Nga tuyên bố phê duyệt vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới, hiệu quả và quá trình xét nghiệm loại vaccine này vẫn khiến các chuyên gia lo ngại. Tổ chức Y tế Thế giới cho biết cần đánh giá dữ liệu của Nga trước khi chấp nhận loại vaccine này. Sau khi tuyên bố phê duyệt loại vaccine COVID-19 đầu tiên, Nga cho biết sẽ bắt đầu sản xuất loại vaccine này kể từ tháng 9 năm 2020. Khoảng 20 quốc gia đã đặt trước 1 tỷ liều vaccine. Ông Kirill Dmitriev, lãnh đạo quỹ đầu tư trực tiếp ở Nga cho biết, khi phối hợp với các đối tác nước ngoài, thì Nga có thể sản xuất đến 500 triệu liều vaccine mỗi năm tại 5 quốc gia. Và loại vaccine mới do Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia về Dịch tễ và Vi sinh vật học Gamaleya của Nga phát triển sẽ có tên chính thức trên thị trường quốc tế là Sputnik V và đặt theo vệ tinh đầu tiên trên thế giới Sputnik, được phóng lên vũ trụ vào năm 1957 dưới thời của Liên Xô. Phê duyệt trước cả giai đoạn 3, hãng tin AFP ngày 11 tháng 8 dẫn lời ông Dmitriev cho biết dự án vaccine sẽ bước vào giai đoạn 3 kể từ ngày 12 tháng 8 và quá trình sản xuất công nghiệp dự kiến khởi động từ tháng 9 năm 2020 và các thử nghiệm lâm sàng tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Philippines cũng sẽ sớm được bắt đầu. Giai đoạn 3 là giai đoạn thử nghiệm quy mô lớn với sự tham gia của hàng nghìn người để theo dõi hiệu quả của vaccine. Và đây thường là giai đoạn quan trọng để xem xét phê duyệt một loại vaccine. Và ngay sau tuyên bố của Nga thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo đang thảo luận với cơ quan y tế của Nga về quá trình thẩm định loại vaccine này. Chúng tôi đang tiếp tục chặt chẽ với các cơ quan y tế của Nga và thảo luận để WHO thẩm định vaccine. Việc thẩm định bất kỳ loại vaccine nào cần bao gồm xem xét nghiêm ngặt và đánh giá tất cả các dữ liệu an toàn và tính hiệu quả cần thiết, người phát ngôn Tarik Ravesvik của WHO cho biết. Và theo danh sách thống kê của WHO, tính đến ngày 31 tháng 7, có khoảng 165 loại vaccine đang được phát triển trên thế giới. Trong đó thì 139 loại vẫn đang được đánh giá tiềm lâm sàng. Trong khi đó thì 26 loại đang thử nghiệm trên người ở nhiều giai đoạn và chỉ có 6 loại đang ở giai đoạn 3, sản phẩm Gamaleya ở giai đoạn thử nghiệm thứ nhất. Dù Nga chưa công bố dữ liệu khoa học về quá trình thử nghiệm, Tổng thống Nga Vladimir Putin vẫn đứng ra đảm bảo cho vaccine Sputnik V. Tôi biết vaccine hoạt động khá hiệu quả và tạo ra được miễn dịch mạnh. Và xin lặp lại, nó đã vượt qua mọi khâu kiểm định cần thiết, ông Putin khẳng định. Tổng thống Nga cho biết con gái ông đã được tiêm vaccine mới và cảm thấy rất khỏe. Những lo ngại, tuy nhiên thì việc Nga phê duyệt vaccine trước khi hoàn thành giai đoạn thử nghiệm cuối cùng khiến giới khoa học lo ngại về tính an toàn của nó. Và theo Reuters, Hiệp hội các tổ chức thử nghiệm lâm sàng ACTO đã tại Moscow trong tuần này đã kêu gọi Bộ Y tế Nga hoãn phê duyệt cho đến khi thử nghiệm giai đoạn 3 thành công. Đây là giai đoạn thu thập các bằng chứng về tính hiệu quả của vaccine cũng như các phản ứng ngược có thể xuất hiện trên các nhóm bệnh nhân nhất định
những người có hệ miễn dịch yếu, các người có bệnh đi kèm. Và tổ chức này cảnh báo việc bán và các thứ trung tâm Gamaleya thử nghiệm trên 72 tình nguyện viên trong các giai đoạn từ 1 đến 2 như là một sản phẩm hoàn thiện là không nghiêm túc một chút nào. Giám đốc của ACTO Slava Rarivova nói, tính an toàn cũng là điều mà nhiều chuyên gia quốc tế lo ngại, đặc biệt khi có rất ít thông tin về loại vaccine mới của Nga. WHO cũng hối thúc Moscow tuân thủ các giai đoạn phát triển vaccine an toàn vào tuần trước, cũng cho biết không được thông báo từ Nga về việc cung cấp ra bất cứ loại vaccine nào. Và theo AFP thì vaccine mới của Nga sử dụng một loại virus khác được điều chỉnh để mang các mã gen được mã hóa phản ứng miễn dịch mà tế bào cần để chống virus corona chủng mới. Đây là công nghệ tương tự các loại vaccine đang được phát triển tại CanSino của Trung Quốc hay là AstraZeneca và Đại học Oxford của Anh phát triển. Và theo ông Thomas Bolitsky, giám đốc chương trình y tế toàn cầu của Tổ chức Hội đồng quan hệ quốc tế CFR, vaccine không được thử nghiệm đầy đủ có thể gây ra rất nhiều tai hại, từ ảnh hưởng tiêu cực lên sức khỏe cho đến tạo cảm giác an toàn giả, hay ngược lại là mất niềm tin vào vaccine. Việc cung cấp vaccine không an toàn cho các nhân viên y tế trên tiền tuyến chống dịch sẽ còn gây ra nguy hiểm khủng khiếp hơn. Sẽ ra sao nếu vaccine giết chết họ hoặc là khiến họ bị bệnh? Chuyên gia Darren Goldstein của Đại học Georgetown, Mỹ cảnh báo sẽ có rất nhiều người trên thế giới không quan tâm đến đạo đức mà chỉ muốn có vaccine. Ông Goldstein lo ngại. Vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới, Việt Nam có tính chuyện nhập khẩu. Ngày 11 tháng 8 thì Nga đăng ký vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới, mang thương mại là GamCovidVac. Việc thế giới có vaccine COVID-19 đầu tiên tác động như thế nào đến việc nghiên cứu và sản xuất vaccine COVID-19 tại Việt Nam? Chưa có số liệu để đánh giá. Trao đổi với phóng viên thì tiến sĩ Đỗ Tuấn Đạt, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech, Bộ Y tế cho hay, vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới được Nga tự công bố và lưu hành, nhưng các kết quả nghiên cứu không được công bố về mặt khoa học. Cùng trong lĩnh vực nghiên cứu vaccine, nhưng nghiên cứu của các nước Anh, Mỹ được công bố nhiều hơn. Vì vậy, chúng tôi có thể tham khảo được nhờ vào các số liệu nghiên cứu của họ. Tuy nhiên, thì những nghiên cứu về mặt khoa học của loại vaccine COVID-19 của Nga chưa được công bố. Vì vậy thì không có số liệu để tham khảo và đánh giá, ông Đạt nói. Về phương diện một nhà sản xuất vaccine thì theo ông Đạt, như các chuyên gia phương Tây đánh giá, họ nhìn thấy ở khía cạnh nguy cơ nhiều hơn, vì vaccine nào cũng phải trải qua tất cả các giai đoạn thử nghiệm lâm sàng. Nhưng giờ đây thì tất cả các số liệu về vaccine COVID-19 đầu tiên đều do Nga nắm giữ. Các chuyên gia trên thế giới cũng chưa được nhìn thấy số liệu đó, vì vậy chưa thể đánh giá vaccine đó như thế nào, về mặt khoa học và độ an toàn ra sao. Không thể khẳng định được vaccine COVID-19 của Nga có an toàn hay không, vì họ chưa công bố số liệu. Chúng tôi không có một số liệu nào trong tay để đánh giá. Hiện nay thì WHO cũng đang đề nghị phía Nga công bố số liệu và các nghiên cứu liên quan đến loại vaccine này. Ông Đạt cho hay, chưa tính đến chuyện nhập khẩu vaccine COVID-19 của Nga. Trước câu hỏi Việt Nam có tính chuyện nhập khẩu vaccine COVID-19 từ Nga, thì Chủ tịch Biotech khẳng định chúng tôi cũng chưa đề cập đến. Vì đối với một loại vaccine, chúng ta bắt buộc phải hiểu loại vaccine đó như thế nào, rồi mới có thể đưa ra quyết định có nhập khẩu hay không. Quốc gia nào có vaccine thì chúng tôi có những tiếp cận, và khi nghiên cứu vaccine của họ được công bố rộng rãi trên thế giới, kết quả tốt, thì chúng tôi mới tính đến các bước tiếp theo trong việc nhập khẩu và đăng ký lưu hành tại Việt Nam. Và liên quan đến quá trình nghiên cứu vaccine COVID-19 tại Việt Nam, tiến sĩ Đỗ Tuấn Đạt cho hay, khi cả thế giới chạy đua với vaccine COVID-19, việc cho ra đời một loại vaccine đại dịch là thách thức đối với bất kỳ nhà sản xuất nào, bởi đây là vaccine mới và mỗi quốc gia có những đặc thù lựa chọn riêng ở trên mức độ của nhà phát minh. Chẳng hạn như trường đại học Boston chuyên nghiên cứu về giá thể của virus này để làm vaccine. Việt Nam cũng đi theo hướng đó của họ để bám sát vào những chỗ của các nhà phát minh đã phát triển. Và trong công tác nghiên cứu về vaccine COVID-19 có thể có khác biệt vì thế giới vẫn đang muốn tạo ra sự khác biệt giữa các chủng, các công nghệ khác nhau để xem cái nào sẽ là ưu thế. Vì đây là vaccine quá mới đối với cả thế giới nên chưa biết được chủng nào hơn chủng nào. Và đây là thách thức đối với tất cả các công ty sản xuất vaccine. Chúng tôi nghiên cứu bám sát với kết quả nghiên cứu trên thế giới để trước khi ra thử nghiệm lâm sàng tiếp theo sẽ đưa ra tiêu chí nào cho phù hợp. Chúng ta không đi trước để dẫn đầu mà là để đón đầu, xem họ như thế nào để thiết kế vaccine sao cho phù hợp, ông Đạt chia sẻ.